Nếu một viên đạn có thể bay ngược trở lại nòng súng, một chiếc xe có thể chạy ngược khỏi vụ tai nạn và con người có thể đi ngược thời gian trong khi cả thế giới vẫn tiến về phía trước, thì chuyện gì đang thực sự xảy ra? Đó chính là câu hỏi mà Tenet đặt ra ngay từ những phút đầu tiên. Bộ phim không đơn thuần cho nhân vật quay về quá khứ, mà xây dựng cả một cơ chế khiến con người và vật thể có thể tồn tại theo chiều thời gian ngược lại. Chính thiết lập kỳ lạ này đã khiến bộ phim đốt cháy bộ não của vô số khán giả. Nó đã phá vỡ nhận thức của chúng ta về du hành thời gian, đó gán cho người và vật thuộc tính nghịch đảo entropy. Đây cũng là thiết lập khó hiểu nhất trong phim. Trước khi xem phim gốc chúng ta phải hiểu về nó. Thời gian của sự vật bình thường đều trôi theo chiều thuận. Nó sẽ đi từ nguyên nhân của sự việc dần đến kết quả. Trong bộ phim Tenet này được gọi là entropy gia tăng. Entropy là một khái niệm quan trọng trong nhiệt động lực học. Nó thường được dùng để mô tả mức độ hỗn loạn của một hệ thống. Theo định luật thứ hai của nhiệt động lực học, trong một hệ thống cô lập, entropy luôn tăng lên. Điều này có nghĩa là hệ thống sẽ ngày càng trở nên hỗn loạn hơn. Trong thực tế chúng ta thường gặp hiện tượng này. Ví dụ như quả táo tươi sẽ dần dần bị thối rữa. Quả táo tươi là một hệ thống có trật tự, cấu trúc tế bào của nó hoàn chỉnh, thành phần hóa học của nó cũng tương đối ổn định. Tuy nhiên theo thời gian trôi đi, năng lượng hóa học bên trong quả táo dần được giải phóng. Một lượng lớn vi sinh vật cuối cùng sẽ phân hủy quả táo. Sự thối rữa của quả táo là một quá trình không thể đảo ngược. Hiện tượng này phù hợp với định luật entropy tăng, và Nolan đã nghĩ ra cách du hành thời gian thông qua entropy giảm. Sự vật trong phim sẽ được gán thuộc tính entropy giảm. Thời gian của con người sẽ bắt đầu trôi ngược. Thời gian sẽ phát triển theo hướng ngược lại. Quả táo thối rữa đó sau khi được gán thuộc tính entropy giảm, hệ thống hỗn loạn sẽ phát triển thành có trật tự. Đây chính là cách quay về quá khứ trong mắt Nolan. Xin mời các bạn hãy tạm chấp nhận thiết lập này. Mở đầu phim cực kỳ rối rắm đến tê cả da đầu. Một nhóm phần tử vũ trang xông vào nhà hát ở Kiev. Bọn chúng nhanh chóng kiểm soát toàn bộ khu nhà. Ngay sau đó cảnh sát Ukraine đã có mặt tại hiện trường. Lúc này nam chính của chúng ta chính thức xuất hiện. Nhân vật chính là một đặc vụ của CIA. Trong phim này anh ta không có tên, vậy nên chúng ta cứ gọi anh là Vô Danh. Vô Danh giả dạng cảnh sát đặc nhiệm Ukraine trà trộn vào trong. Bọn cướp, cảnh sát Ukraine và cả CIA, ba thế lực này sở dĩ tập trung ở đây, tất cả đều vì một thứ gọi là plutonium 241. Chỉ thấy phía cảnh sát đặc nhiệm trực tiếp thả khí độc vào nhà hát. Kế hoạch của họ là làm cho cả nhà hát bị mê man, sau đó cướp đi plutonium 241. Còn Vô Danh thì lẻn vào một căn phòng. Sau khi xử lý những người khác trong phòng, anh ta nói với người đàn ông mặc vest trước mặt mật hiệu, chó là bạn. Không phải tôi. Thì ra CIA đã sớm trà trộn vào nhà hát. Người đặc vụ đã nói cho Vô Danh vị trí của plutonium 241. Bây giờ Vô Danh không chỉ phải hộ tống người đàn ông mặc vest rút lui, anh còn phải tìm cách mang plutonium 241 đi. Tuy nhiên ngay khi Vô Danh sắp xếp xong cho người đàn ông mặc vest, anh phát hiện ra cảnh sát định cho nổ tung tất cả con tin. Khu vực khán đài đã được gài đầy bom hẹn giờ. Do nhiệm vụ cấp bách, anh buộc phải đi tìm plutonium 241 trước. May mắn là mọi thứ vẫn thuận lợi. Plutonium 241 chưa bị người khác cướp mất. Sau khi hội họp với đội, Vô Danh quyết định để đồng đội rút lui trước, còn mình thì một mình chạy về nhà hát. Vô Danh không nỡ để những người dân vô tội này chết. Anh phải tháo gỡ bom ở khán đài. Ngay khi Vô Danh gỡ quả bom cuối cùng, đột nhiên một cảnh sát đặc nhiệm Ukraine phát hiện ra anh. Lẽ nào nhân vật chính vừa xuất hiện đã phải chết? Một cảnh tượng kỳ lạ đã xảy ra sau đó. Viên đạn trong lỗ đạn lại bay ngược ra ngoài. Một người đàn ông bí ẩn đã cứu Vô Danh. Chỉ thấy trên ba lô của người đó có một mặt dây chuyền. Vô Danh hiện tại có thể không hiểu mặt dây chuyền này, nhưng nó là chi tiết cài cắm cảm động nhất trong phim. Vô Danh ném quả bom lên tầng 2 không có người, sau đó nhanh chóng cùng đồng bọn tẩu thoát. Sau một vụ nổ dữ dội, hai người đã thoát ra ngoài. Nhưng ngay khi họ vừa lên xe, trong xe lại là những phần tử vũ trang đã chờ sẵn từ lâu. Bọn chúng lại có thể đoán trước được hành động của Vô Danh. Các phần tử vũ trang đưa hai người đến một đường dây xe lửa. Bọn chúng muốn tra khảo để biết vị trí của plutonium 241. Răng của Vô Danh bị nhổ ra từng chiếc một, nhưng anh vẫn không chịu khai. Thấy đồng đội của mình sắp bị tra tấn đến chết, người đàn ông mặc vest lén lấy ra một viên thuốc. Đây là viên thuốc tự sát chuyên dụng của CIA. Vô Danh chớp thời cơ nuốt viên thuốc. Tuy nhiên sau đó anh không chết. CIA đã cứu Vô Danh ra khỏi Ukraine. Viên thuốc tự sát chỉ là một bài kiểm tra đối với anh. Trong hành động lần này ngoại trừ Vô Danh, tất cả đều hy sinh. Cấp trên đã lắp cho anh một hàm răng mới và giao cho anh nhiệm vụ tiếp theo. Nhiệm vụ lần này liên quan đến sự sống còn của toàn nhân loại. Cấp trên không nói chi tiết về hành động, chỉ làm một cử chỉ tay kỳ lạ. Cử chỉ tay này đại diện cho tổ chức của họ, Tenet. Từ Tenet này đọc xuôi hay ngược đều giống nhau. Nó là một cấu trúc đối xứng. Điều này cũng báo hiệu hành động tiếp theo sắp bước vào giai đoạn đan xen thời gian hack não. Sau khi được đưa vào tổ chức Tenet, Vô Danh được một chiếc thuyền nhỏ đưa đến ngọn hải đăng trên biển. Anh cần phải tập luyện để phục hồi trong tháp. Không biết đã qua bao lâu, Vô Danh cuối cùng cũng nhận được chỉ thị từ cấp trên. Cấp trên yêu cầu anh đến viện nghiên cứu để được huấn luyện. Và huấn luyện tất nhiên không đơn giản như vậy. Người tiếp đón tên Barbara nói với Vô Danh, tổ chức Tenet đang ngăn chặn Thế chiến thứ 3 và nguyên nhân gây ra cuộc chiến này có thể là thứ còn đáng sợ hơn cả vũ khí hạt nhân. Nói xong, cô đưa Vô Danh đến phòng thí nghiệm. Ở đây có một bức tường đầy lỗ đạn. Cô Barbara lấy ra một khẩu súng lục, yêu cầu Vô Danh bắn vào bức tường này. Nhưng Vô Danh phát hiện ra súng không có đạn. Cô Barbara bảo anh cứ bóp cò. Tuy nhiên ngay khi Vô Danh bóp cò, khẩu súng này lại xuất hiện một viên đạn. Viên đạn lại bay ngược từ tường về băng đạn.
Cảnh tượng này có lẽ Clausius thấy cũng phải sống dậy. Để giải đáp thắc mắc của vô danh, cô Barbara đặt 2 viên đạn lên bàn. Một trong 2 viên có thời gian thuận, còn viên kia thì ngược lại. Nhìn bề ngoài chúng gần như giống hệt nhau. Sau đó cô Barbara làm một cử chỉ nắm lấy. Viên đạn nghịch đảo cứ thế bay về tay cô. Entropy của viên đạn này không tăng mà lại giảm. Vì vậy hành động trông hoàn toàn đảo ngược. Theo suy đoán của tổ chức Tenet, đây là một loại bức xạ ngược do phân hạch hạt nhân gây ra. Và công nghệ này nằm trong tay người tương lai. Chính người tương lai đã đảo ngược thời gian của viên đạn và gửi về hiện tại. Cô Barbara bảo vô danh cũng thử làm giống mình. Tuy nhiên vô danh không thể nào làm được. Rõ ràng anh vẫn chưa hiểu ý của cô Barbara. Vì viên đạn là nghịch đảo entropy, nên phải làm ngược lại cử chỉ thả viên đạn. Điều này khác với cử chỉ nắm lấy. Quả nhiên, viên đạn đã quay trở lại tay vô danh. Cô Barbara giải thích rằng từ góc độ của vô danh là anh đã bắt được viên đạn, nhưng từ góc độ của viên đạn là vô danh đã thả nó ra. Điều này làm vô danh bối rối. Làm sao quy luật nhân quả có thể đảo ngược? Nếu kết quả xảy ra trước nguyên nhân, điều này tương đương với việc mọi thứ đều đã được định sẵn. Ý chí tự do của con người hoàn toàn không tồn tại. Barbara nói với anh, nếu anh không ra tay, viên đạn nghịch đảo sẽ không di chuyển. Tất cả đều do vô danh gây ra. Xin đừng cố gắng hiểu nó, bởi vì ngay cả diễn viên chính cũng không biết mình đang đóng cái gì. Ở đây còn có một chi tiết thú vị. Chúng ta có thể thấy bên trái cô Barbara có một tấm bảng. Góc dưới bên phải bảng đen có một sơ đồ Maxwell Demon. Đây là một khái niệm giả tưởng do Maxwell đề xuất. Ông tưởng tượng một hệ thống gồm 2 buồng khí nối liền nhau. Nếu ở giữa có một cánh cửa nhỏ mở ra, cánh cửa này chúng ta tạm gọi là quỷ. Quỷ có thể quan sát tốc độ của các phân tử khí. Quỷ sẽ chọn lọc cho các phân tử nhanh vào một bên buồng khí, các phân tử chậm thì vào bên kia. Bởi vì các phân tử chuyển động nhanh tạo ra nhiệt lượng cao, các phân tử chậm có nhiệt lượng thấp. Cứ như vậy, 2 buồng khí vốn tương đối cân bằng dưới sự kiểm soát của quỷ đã khiến một bên buồng khí nóng lên, bên còn lại thì nguội đi. Điều này sẽ khiến 2 buồng khí giảm entropy tương hỗ. Nói một cách dễ hiểu là tạo ra động cơ vĩnh cửu, tương đương với việc chân trái dẫm lên chân phải tự nâng mình lên. Thí nghiệm giả tưởng này đã gây ra tranh cãi lớn vào năm 1871, chủ yếu là vì thí nghiệm dường như vi phạm định luật thứ 2 của nhiệt động lực học. Mãi đến thế kỷ 20 các nhà khoa học mới nhận ra rằng quỷ cần thu thập thông tin về tốc độ phân tử trong quá trình hoạt động. Xử lý những thông tin này sẽ tiêu tốn năng lượng. Vì vậy sự tồn tại của quỷ thực ra đã tạo thêm entropy tăng. Phần năng lượng này bù đắp cho sự giảm entropy của hệ thống. Vì vậy Maxwell Demon không vi phạm định luật thứ 2 của nhiệt động lực học, bởi vì xử lý thông tin đi kèm với tiêu thụ năng lượng và entropy tăng. Nói một cách dễ hiểu là chân trái dẫm lên chân phải để bay lên trời là không thực tế. Bạn còn phải xem xét đến lực hấp dẫn vạn vật. Tuy nhiên trong vũ trụ có thể tồn tại những thứ tương tự. Thời gian của phản vật chất rất có thể là trôi ngược. Giá trị entropy của nó có lẽ là giảm. Được rồi, chúng ta quay lại chủ đề chính. Vô danh nói với cô Barbara rằng anh đã từng thấy loại đạn này. Chính là viên đạn anh thấy ở nhà hát Kiev. Nếu bị loại đạn này bắn trúng thì sẽ thế nào? Cô Barbara nói với anh, vết thương bình thường sẽ lành lại theo thời gian, nhưng loại đạn này sẽ khiến vết thương phát triển ngược. Vết thương sẽ không thể tự lành. Cơ sở thí nghiệm còn có nhiều vật phẩm nghịch đảo hơn nữa. Tổ chức Tenet đã thu thập được cả một nhà kho. Cô Barbara suy đoán những vật chất này là tàn dư của cuộc chiến tương lai. Sau khi kiểm tra kim loại của viên đạn, họ phát hiện ra nó đến từ một tay buôn vũ khí Ấn Độ. Vô danh cần tìm hắn để hỏi về nguồn gốc viên đạn. Sau khi đến Ấn Độ, vô danh trước tiên liên lạc với CIA. Vì không quen thuộc địa bàn, hành động ở Ấn Độ cần một đồng nghiệp giúp đỡ. Thế là nam phụ số 2 của chúng ta chính thức xuất hiện. Tên anh ta là Neil. Neil dường như đã biết vô danh từ trước, thậm chí còn biết cả thói quen sinh hoạt của anh. Lúc này vô danh chỉ nghĩ rằng Neil đã điều tra về mình, nên cũng không đi sâu vào chuyện này. Nhân lúc đêm khuya vắng vẻ, hai người lẻn vào nhà của tay buôn vũ khí. Ngay khi hai người định tra khảo mục tiêu trước mặt, trùm buôn vũ khí thực sự xuất hiện từ trong nhà. Cô ta làm cử chỉ tay của Tenet với vô danh. Vô danh thấy vậy cũng vội vàng đáp lại. Hóa ra đều là người một nhà. Bria nói với vô danh, người anh cần tìm là Seter. Tất cả đạn của cô đều bán cho Seter. Theo cô được biết, Seter từng là một ông trùm khai thác khí đốt tự nhiên của Nga, sau đó lại chuyển cả gia đình đến Anh. Seter rất có thể đã liên lạc được với người tương lai. Hắn gửi vũ khí cho người tương lai. Người tương lai đảo ngược đạn rồi lại gửi lại cho Seter. Seter hiện đang có quan hệ mật thiết với cục tình báo Anh. Bria có thể giúp vô danh gặp người của cục tình báo Anh. Trước khi đi, vô danh vẫn còn thắc mắc Seter dùng cách nào để gửi thông tin cho người tương lai. Bria giải thích rằng anh bây giờ quay một video, rồi đợi đến giả mở ra xem. Điều này tương đương với việc gửi thông tin cho tương lai. Để lại thông tin cho tương lai không khó. Cái khó là người tương lai làm cách nào để liên lạc với Seter. Đây mới là mấu chốt của vấn đề. Do Seter có sự giúp đỡ của người tương lai, điều này tương đương với việc Seter có được thiên nhãn. Vì vậy trong hành động nhắm vào Seter lần này, tổ chức Tenet đã tìm đến vô danh, một gương mặt mới. Vô danh thông qua Bria liên lạc với Sir Michael Crosby. Michael là một quan chức cấp cao của cơ quan tình báo Anh. Ông đã nói cho vô danh tất cả thông tin tình báo về Seter. Seter sinh ra ở một thành phố bí mật thời Liên Xô. Thành phố đó cho đến nay vẫn chưa được công khai. Thành phố này có mật danh là Stansk 12. Nó từng là một cơ sở thử nghiệm hạt nhân của quân đội Liên Xô. Điều kỳ lạ là 2 tuần trước, chính là ngày nhà hát Kiev bị nổ tung, Stansk 12 cũng đã xảy ra một vụ nổ kỳ lạ. Câu thoại này là một trong những chi tiết cài cắm quan trọng. Nếu muốn tiếp cận Seter, có thể bắt đầu từ vợ của hắn.
Michael có trong tay điểm yếu của cô ta. Ông cho vô danh xem một bức tranh giả của Goza. Có 2 bức tranh giả như vậy. Một trong số đó đã được vợ của Setter thẩm định là hàng thật. Trùng hợp là bức tranh đó đã được Setter mua lại. Có lẽ vô danh có thể dùng bức tranh giả để uy hiếp cô ta. Tuy nhiên điều vô danh không ngờ tới, Setter đã biết chuyện vợ mình lừa dối hắn từ lâu và còn dùng bức tranh giả để kiểm soát cô ta. Nếu Catherine không nghe lời, Setter sẽ kiện cô vì tội lừa đảo. Quyền nuôi con cũng sẽ bị Setter giành mất. Trong chuyến du lịch gia đình ở Việt Nam trước đây, Catherine đã cố gắng hàn gắn tình cảm của họ, nhưng Setter lại đề nghị chỉ cần Catherine đồng ý không bao giờ gặp con trai nữa thì sẽ để cô rời đi. Catherine làm sao có thể đồng ý? Hôm đó cô còn thấy một người phụ nữ nhảy khỏi du thuyền xuống biển. Sau khi trở về, Setter cũng biến mất theo. Setter chắc chắn đã cắm sừng cô. Cuối cùng vô danh và Catherine đã đạt được thỏa thuận. Vô danh giúp cô lấy trộm bức tranh giả trong tay chồng, còn Catherine sẽ giới thiệu anh với chồng mình. Dựa theo thông tin Catherine cung cấp, vô danh và Neil đã đến Freeport. Đây là nơi Setter cất giữ các tác phẩm nghệ thuật, nhưng an ninh ở Freeport rất nghiêm ngặt. Cấu trúc ở đây tương tự như lầu 5 góc. Căn phòng trong cùng mới chứa bí mật quan trọng. Mỗi phòng ở đây đều độc lập, vì vậy không thể vượt qua tất cả các biện pháp an ninh cùng một lúc. Nhưng có một trường hợp ngoại lệ, đó là khi gặp hỏa hoạn lớn. Khi có hỏa hoạn, tất cả các cửa kho sẽ bị khóa lại. Sau đó hệ thống sẽ bơm khí halon vào kho. Loại khí này sẽ hút hết không khí trong vài phút. Khi đó đám cháy tự nhiên sẽ bị dập tắt. Sau khi giải phóng khí halon, nhân viên trong kho chỉ có 10 giây để chạy thoát. Nếu không thoát kịp sẽ bị ngạt thở mà ngòm. Mở khóa đối với Neil không khó. Cái khó là làm thế nào để tạo ra một đám cháy lớn. Neil đã nghĩ ra một cách. Freeport không phải là sân bay sao? Họ có thể cướp một chiếc máy bay để đâm vào nhà kho. Thế là hai người thu xếp cướp một chiếc máy bay của Na Uy. Chiếc máy bay này chuyên vận chuyển vàng thỏi. Khi đó máy bay không chỉ gây ra hỏa hoạn, những thỏi vàng rơi vãi cũng có thể thu hút sự chú ý của nhân viên. Nói là làm, Neil và vô danh giả làm khách hàng trà trộn vào trong. Ở phía bên kia, đồng bọn cũng đã cướp thành công chiếc máy bay của Na Uy. Họ nhanh chóng cho nổ tung khoang hàng của máy bay. Từng thùng vàng thỏi cứ thế rơi ra. Sau đó đồng bọn điều chỉnh máy bay đâm vào nhà kho. Trước khi nổ, đồng bọn đã trốn thoát từ lâu. Quả nhiên, vụ nổ máy bay đã kích hoạt báo động của nhà kho. Bên trong nhà kho ngay lập tức giải phóng khí halon. Loại khí này sẽ hút cạn oxy trong phòng. Bảo vệ thấy vậy liền bỏ chạy. Hai người nhanh chóng nín thở bắt đầu hành động. Họ cần phải mở khóa dần từ bên ngoài vào. Mỗi khi vào một phòng mới họ mới có thể thở. Cuối cùng họ đã đến được khu vực lõi. Khu vực lõi có 2 cánh cửa kỳ lạ. Một cánh cửa được đánh dấu màu xanh, cánh cửa còn lại được đánh dấu màu đỏ. Hai người lần lượt vào các phòng khác nhau. 2 phòng được ngăn cách bởi một bức tường kính. Trên tường kính có vài vết đạn. Nhìn những khẩu súng vương vãi trên sàn, vô danh nhận ra từng có một cuộc đấu súng ở đây. Ngay khi vô danh nhặt khẩu súng lục lên, đột nhiên từ cửa xoay có một người chạy ngược ra. Bên phía Neil cũng có tình huống tương tự, chỉ là bên đó người đấy chạy thuận chiều. Vô danh cũng bị cảnh tượng trước mắt làm cho hoảng sợ. Hành động của người này lại là ngược lại, khó mà tưởng tượng được làm thế nào để đánh nhau bằng hành động ngược. Hai người đã tạo ra một cảnh tượng tôi chưa từng thấy. Ở phía bên kia, Neil trong lúc truy đuổi đã giật bỏ mũ bảo hộ của người bí ẩn, nhưng sau khi nhìn thấy khuôn mặt, anh ta có vẻ rất ngạc nhiên. Đây cũng là một chi tiết cài cắm quan trọng. Neil thấy vậy liền ngừng truy đuổi và nhanh chóng chạy về. Ngay khi vô danh định bắn chết người bí ẩn, Neil chạy tới kịp ngăn cản anh. Vô danh cũng tỏ ra bối rối. Tại sao gã này đột nhiên lại phản bội? Đột nhiên động cơ máy bay bên ngoài bắt đầu quay ngược. Một luồng gió mạnh trực tiếp hút người bí ẩn ra ngoài. Sau khi trở về nơi ở, vô danh giải thích cho Neil về chuyện kỳ lạ mà họ gặp phải. Người họ thấy rất có thể là người có entropy nghịch đảo. May mắn là Neil có bằng thạc sĩ vật lý. Anh ta ngay lập tức hiểu được những gì vô danh nói. Neil tiện thể đề cập đến giả thuyết vũ trụ một electron của Feynman. Giả thuyết này thách thức sự hiểu biết của chúng ta về bản chất của thời gian. Giả thuyết này cho rằng trong vũ trụ có thể chỉ tồn tại một electron, nhưng electron này di chuyển qua lại trong thời gian, từ đó hình thành nên tất cả các electron mà chúng ta quan sát được. Điều này có liên quan gì đến thời gian? Chúng ta có thể hiểu rằng electron này di chuyển qua lại trong thời gian. Trong mắt nó hoàn toàn không có khái niệm thời gian. Nó có thể di chuyển trước sau, trái phải tùy ý, không chỉ có thể làm bất cứ điều gì về mặt thời gian, mà electron này còn có thể bỏ qua không gian chiều. Chỉ một electron này đã kết nối cả vũ trụ. Tất cả các electron về bản chất là những trạng thái khác nhau của cùng một electron. Vô danh nói với Neil, nhiệm vụ của mình là tối mật. Neil chỉ cần giúp anh tìm plutonium 241. Những chuyện khác Neil không được hỏi nhiều. Nếu không sau khi nhiệm vụ hoàn thành, người của tổ chức Tenet chắc chắn sẽ giết anh ta để bịt miệng. Neil nghe xong nói với vô danh, có vẻ như anh thực sự đã yêu tôi rồi. Hai gã đàn ông lại mặc áo sơ mi đôi. Nếu tôi không xem phim kỹ, chưa chắc đã phát hiện ra chi tiết này. Vô danh báo cáo với Priya về tình hình ở Freeport. Anh rất thắc mắc tại sao Setter lại có máy nghịch đảo. Priya nói với anh rằng người ra từ 2 cánh cửa là cùng một người. Phòng màu xanh là thời gian nghịch đảo, phòng màu đỏ là thời gian thuận. Thì ra không chỉ vật thể có thể nghịch đảo, ngay cả sinh vật cũng có thể nghịch đảo entropy. 2 chiếc máy nghịch đảo đó là do người tương lai đưa cho Setter. Setter có vai trò rất quan trọng trong cuộc chiến thời gian này. Trước khi làm rõ mọi chuyện tuyệt đối không được giết hắn. Và theo thông tin tình báo, plutonium 241 đã rơi vào tay cảnh sát Ukraine. Họ sẽ gửi nó đến Estonia trong vòng 1 tuần.
Priya nói với vô danh. Bọn cướp xông vào nhà hát Kiev trước đó chính là người Seter phái đi cướp plutonium 241. Nếu vô danh có thể lấy được nó từ tay cảnh sát Ukraine, rồi giả vờ tặng plutonium 241 cho Seter, biết đâu có thể giành được lòng tin của hắn. Vì Freeport đã bị vô danh đốt cháy, Katerina cho rằng bức tranh giả đó đã không còn tồn tại, nên cô thực hiện lời hứa giới thiệu vô danh với Seter. Seter cũng là một kẻ tàn nhẫn đúng như tên gọi, vừa gặp mặt đã muốn cắt của quý của vô danh. Thấy mạng sống khó giữ, vô danh vội vàng nhắc đến nhà hát Kiev. Seter nghe xong hiểu ra là vô danh giở trò, chả trách hôm đó plutonium 241 bị người ta trộm mất. Hai người hẹn gặp mặt vào chiều mai. Seter nhờ sự giúp đỡ của người tương lai, mỗi hành động hắn đều nắm rõ trong lòng bàn tay. Hắn đã chuyển bức tranh giả đi từ trước. Seter đã đoán trước được hành động của vô danh. Katerina lần này bị vô danh hại thảm rồi. Cô còn nghĩ nhân cơ hội này để thoát khỏi sự kiểm soát, tiện thể đòi lại quyền nuôi con. Xem ra vô danh vì nhiệm vụ mà không quan tâm đến sự sống chết của cô. Đến thời gian hẹn, Seter đưa vô danh đi chơi thuyền buồm F50. Loại thuyền này là loại thuyền chuyên dụng cho cuộc đua America Cup. Tốc độ tối đa của nó có thể đạt 100 km/h. Tôi vẫn là lần đầu tiên thấy loại thuyền này trong phim. Theo tài liệu tra được thì nó có giá hàng triệu đô la Mỹ. Vô danh nói với Seter, plutonium 241 đã rơi vào tay cảnh sát Ukraine. Anh đề nghị hai người hợp tác cướp lại plutonium 241. Khi đó chia cho anh một ít tiền là được. Ngay lúc này, Katerina đột nhiên tóm lấy Seter, rồi nói một câu tạm biệt và tháo dây an toàn. Hành động này làm vô danh hoảng sợ, bởi vì anh biết rõ tầm quan trọng của Seter. Thế là vội vàng điều khiển mũi thuyền quay trở lại. Nếu Seter chết thì nhiệm vụ sẽ đổ sông đổ bể. May mà vô danh cứu kịp, không thì Seter đã bị nước biển nhấn chìm. Sau khi trở về du thuyền, Katerina cuối cùng không thể nhịn được nữa. Cô lớn tiếng chất vấn vô danh tại sao lại cứu Seter. Vô danh thấy vậy đành phải nói thật. Seter không phải là một tay buôn vũ khí bình thường. Vận mệnh của toàn nhân loại đều nằm trong tay hắn. Katerina nghe xong hoàn toàn không tin. Có lẽ vì áy náy, vô danh tìm một khẩu súng đưa cho Katerina và dặn cô đừng bắn nếu không phải là trường hợp bất đắc dĩ. Lúc sau, khi gặp lại Seter, cơ thể của hắn đã hồi phục bình thường và vô danh phát hiện ra Seter còn đeo một chiếc vòng tay. Chiếc vòng này luôn theo dõi nhịp tim của hắn. Thì ra Seter từ nhỏ đã tiếp xúc với plutonium. Hắn sinh ra ở Stansk 12. Đó là một cơ sở thử nghiệm hạt nhân của quân đội. Seter để kiếm tiền mỗi ngày đều đi nhặt plutonium. Cho đến một ngày hắn phát hiện ra một hộp thời gian. Bên trong là những tờ giấy in không thể xuất hiện ở thời đại này. Đây là người tương lai muốn hợp tác với Seter. Và còn có rất nhiều thỏi vàng làm quà gặp mặt. Có thể trong hợp đồng có nội dung gì đó bảo Seter làm theo. Seter cầm sẻng lên đập chết đồng bọn. Từ đó hắn luôn nhận được sự chỉ dẫn của người tương lai. Thực ra hiểu cũng rất đơn giản. Người tương lai đảo ngược thuộc tính của hợp đồng và vàng thỏi, sau đó chôn ở nơi Seter sẽ đào. Sau khi thời gian trôi ngược lại, Seter sẽ đào được hộp thời gian. Ở đây có một điều kiện tiên quyết, người tương lai phải biết một vị trí cụ thể. Vị trí này trong quá khứ không thường xuyên bị động đến, nếu không hộp thời gian sẽ bị người khác đào đi. Người tương lai chọn thành phố bí mật Stansk và nhân vật cụ thể là Seter. Họ chắc chắn đã tiến hành rất nhiều cuộc điều tra về các ứng cử viên. Seter bảo vô danh ở lại qua đêm. Về việc có hợp tác hay không hắn phải suy nghĩ kỹ. Đến nửa đêm, một chiếc trực thăng quân sự đã hạ cánh xuống du thuyền. Tay sai của Seter đã chuyển một chiếc hòm từ trong ra. Chỉ thấy bên trong hòm toàn là vàng thỏi nghịch đảo. Chỉ cần làm động tác tương ứng, vàng thỏi nghịch đảo sẽ bay ngược về tay. Đột nhiên vô danh đang lén xem bị vệ sĩ phát hiện, liền đấm cho anh 2 phát. Thân phận của anh rất có thể đã bị lộ, vì Seter thuận miệng nói ra mật khẩu của CIA, chó là bạn, không phải tôi. Cái gì đây, đạo lý quá. Để thể hiện thành ý, anh ta ngay lập tức bày tỏ sẽ giúp Seter lấy được plutonium. Sáng mai anh ta sẽ hành động, nhưng vợ của Seter phải làm người trung gian. Lý do là hồ sơ của Katerina khá trong sạch. Vô danh cũng tương đối tin tưởng cô. Seter nghe xong ném cho anh ta một thỏi vàng. Đây là phần thưởng cho sự hợp tác lần này. Vô danh cố tình bắt trượt để quẹt thỏi vàng vào đất vụn trên mặt hộp, bởi vì anh muốn điều tra nguồn gốc của vàng thỏi. Qua điều tra của tổ chức Tenet, loại vàng thỏi này không có dấu vết khuôn đúc. Đất bám trên đó đến từ khu vực giao giữa châu Á và châu Âu, và đất còn có tính phóng xạ. Điều này hoàn toàn phù hợp với tình hình của Stansk 12. Trước khi hành động, Vô Danh và Neil đã bàn bạc kế hoạch cụ thể và dặn dò Neil không được để lại bất kỳ ghi chép nào, bởi vì nếu người tương lai biết được tình hình cụ thể, họ có thể đảo ngược thời gian để phá hoại hành động. Ở phía bên kia, Seter đã đến Tallinn, thủ đô của Estonia như đã hẹn. Hắn cũng có một căn cứ ở đây. Khi vào nhà kho, Katerina phát hiện ra một chiếc xe Audi đỗ bên đường. Người trong xe đeo mặt nạ dưỡng khí. Thông tin này rất quan trọng. Sau khi vào nhà kho, Seter bảo Katerina ngoan ngoãn phối hợp giao dịch, tuy nhiên lại bị Katerina từ chối. Cô còn rút khẩu súng Vô Danh đưa ra để uy hiếp Seter. Hành động này đã hoàn toàn chọc giận Seter. Cô sở dĩ mặc quần áo hàng hiệu, con trai cũng được học trường quý tộc, tất cả đều là tiền hắn liếm máu trên lưỡi dao kiếm được. Sau khi xử lý Katerina, Seter đeo tai nghe và đi vào một căn phòng. Hắn tiện thể dặn dò tay sai phải báo cáo tình hình của Vô Danh bất cứ lúc nào. Xin mời quý vị khán giả thắt chặt dây an toàn, bởi vì tình tiết phức tạp nhất của cả bộ phim sắp đến rồi. Bên này Vô Danh và Neil đã sẵn sàng. Xin lưu ý họ đang lái một chiếc BMW màu đen.
Hai người chuẩn bị cướp plutonium 241 trong xe áp giải. Chỉ là anh không muốn giao nó cho Setter, mà sau khi lấy được sẽ đưa Catherine bỏ trốn. 4 chiếc xe tải lớn bao vây xe áp giải. Toàn bộ chiếc xe bị khống chế không thể di chuyển. Vô Danh và họ đã chặn tín hiệu liên lạc của đối phương, xe áp giải không thể cầu cứu trụ sở chính. Chỉ thấy Vô Danh mặc đồ lính cứu hỏa nhảy lên xe, ngay sau đó lấy ra một quả bom nhỏ chuyên dụng. Khoang hàng của xe áp giải bị nổ một lỗ nhỏ. Vô Danh chui vào và lấy được plutonium 241 thành công. Đây là lần thứ 2 anh nhìn thấy plutonium 241. Ngay lúc này, gương chiếu hậu của xe tự nhiên nứt ra. Sau đó bộ đàm trong tay nêu vang lên một âm thanh kỳ lạ. Người bên trong lại nói ngược. Ngay khi hai người đang ngơ ngác, phía trước một chiếc Audi chạy lùi lại. Gương chiếu hậu tự nhiên vỡ cũng đã phục hồi nguyên trạng. Ngay sau đó chiếc Audi màu đen đột nhiên đổi hướng. Chiếc xe đó bám sát phía sau họ. Sau khi hai xe chạy song song, xe Audi hạ cửa sổ xuống. Vô Danh phát hiện người bên trong lại là Setter và Catherine. Hắn dùng Catherine để uy hiếp Vô Danh giao ra plutonium. Ở đây Setter đang đeo mặt nạ dưỡng khí. Hắn làm cử chỉ đếm ngược với Vô Danh, nêu bảo anh đừng giao plutonium 241. Ngay khi Vô Danh đang do dự, một chiếc xe bị lật bên đường đột nhiên chuyển động. Chiếc sedan màu bạc tự nhiên bắt đầu lật, sau đó lại trở về trạng thái chạy lùi. Vô Danh dường như đã nhìn thấy gì đó. Anh quyết định ném plutonium 241 cho Setter. Bên phía Setter cũng đã lấy được plutonium 241 thành công. Tên Setter khốn kiếp trực tiếp đổi sang một chiếc xe khác. Catherine thì bị trói trên chiếc Audi đang chạy tốc độ cao. Vô Danh nhất thời mềm lòng quyết định đi cứu Catherine trước. Sau khi nhảy vào xe đối phương, Vô Danh dùng phanh tay cứu được Catherine. Tuy nhiên ngay lúc này, đàn em của Setter lại lao vào cuộc truy đuổi. Cảnh tượng ngay lập tức biến thành đấu súng. Do số lượng địch ta chênh lệch nhiều, nếu quyết định gọi hỗ trợ, Vô Danh cũng tỏ ra ngơ ngác. Họ lấy đâu ra cứu viện? Cứ như vậy Vô Danh và Catherine bị bắt đi. Hai người lần lượt bị đưa vào nhà kho. Thì ra cấu trúc của nhà kho này tương tự như Freeport. Căn phòng này được ngăn cách bởi kính màu đỏ và xanh. Vô Danh bị trói trong phòng màu đỏ. Catherine thì bị Setter nghịch đảo đưa đến phòng màu xanh. Xin lưu ý ở đây cả hai đều đeo mặt nạ dưỡng khí. Vì Setter là nghịch đảo, căn phòng này cũng là nghịch đảo. Vì vậy Setter tháo mặt nạ ra không sao. Còn Catherine là thuận chiều. Cô ở trong phòng nghịch đảo nên phải đeo. Vô Danh phát hiện ra một lỗ đạn dính máu trên tường. Setter hỏi anh ta plutonium 241 có phải ở trong xe BMW không? Vô Danh nghe thấy là không lưu đáp NB xe trong ở phải có 241 plutonium. Thiết bị bên cạnh thông qua máy dịch mới truyền đạt đúng câu nói này cho Vô Danh. Vô Danh vừa muốn bảo vệ plutonium 241 vừa muốn cứu Catherine. Anh ta cứ kéo dài thời gian với Setter. Thấy Vô Danh không chịu nói thật, Setter chĩa súng vào bụng Catherine. Viên đạn trên kính ngay lập tức nghịch đảo. Cứ như vậy viên đạn từ kính bay về súng. Vô Danh thấy vậy đành phải thú nhận plutonium 241 đang ở trên chiếc BMW màu đen họ lái đến. Setter trong phòng màu xanh nghe xong liền thả Catherine ra. Ngay lúc này từ phòng màu đỏ xuất hiện một Setter khác. Hắn vẫn không tin Vô Danh, thế là cứ hỏi đi hỏi lại nó ở trên xe nào. Lúc này Setter trong phòng màu xanh vẫn chưa vào cửa xoay. Setter bên phía màu đỏ muốn giết Vô Danh. Trong gang tấc, một nhóm người nổ súng xông vào. Setter trong phòng màu đỏ vội vàng trốn vào cửa xoay, còn bên màu xanh thì chạy ngược vào cửa xoay. Cứ như vậy hai Setter cùng lúc biến mất. Sau một lúc, Setter trong phòng màu đỏ sau khi nghịch đảo đã bước ra. Bởi vì hắn là nghịch đảo, nên trong góc nhìn của hắn, phòng màu đỏ là một nhóm người nổ súng rút lui khỏi phòng. Sau đó Setter đỏ xuất hiện chĩa súng cho hỏi Vô Danh về chiếc xe. Còn Setter bên phía màu xanh sẽ lặp lại quá trình vừa rồi. Vì vậy Setter phải bắt giữ Catherine để hỏi. Sau đó nổ súng bắn trúng Catherine. Viên đạn cứ thế lưu lại trên kính. Sau khi hỏi, Vô Danh đã nói ra vị trí của plutonium 241. Vì Setter nghịch đảo phải ra ngoài, nên hắn đã lấy mặt nạ dưỡng khí trên giá. Sau đó là đưa Catherine ra khỏi phòng. Và Catherine là thuận chiều. Cô ở trong thế giới thuận chiều không cần đeo mặt nạ. Vì vậy chúng ta mới thấy Catherine không đeo mặt nạ khi bị truy đuổi. Còn Setter thì lại đeo. Bây giờ không hiểu cũng không sao, bởi vì tình tiết vẫn chưa hoàn chỉnh. Câu chuyện quay lại với Vô Danh. Vô Danh được một nhóm lính đặc nhiệm cứu, và những viện binh này chính là do Nêu gọi đến. Đội trưởng tên là Mahia. Mahia biết Catherine bị đạn nghịch đảo bắn trúng. Anh ta nói có thể chuẩn bị hậu sự cho Catherine. Vô Danh nhìn thấy Nêu là nổi giận, bởi vì hành động lần này đã bị lộ hoàn toàn. Anh ta nghĩ Nêu chính là nội gián của Setter, và hành động lần này được bảo mật rất nghiêm ngặt. Nêu lại có thể gọi đến một đội quân từ đâu ra. Mahia bên cạnh thực sự không thể chịu đựng được nữa. Anh ta nói với Vô Danh, Nêu không phải là người của Setter. Setter đã sử dụng chiến thuật gọng kìm thời gian. Cái gọi là chiến thuật gọng kìm là trước tiên cử đi một đội thuận chiều. Họ sẽ thu thập thông tin trên chiến trường. Sau khi biết được những thông tin này lại cử một đội nghịch đảo khác hoàn thành nhiệm vụ. Và Setter vừa nghịch đảo bỏ đi, hắn bây giờ đã biết tất cả thông tin. Tuy nhiên Vô Danh đã để lại một chiêu. Anh đã nói dối Setter. Plutonium 241 không ở trên chiếc BMW kép màu đen. Hóa ra, Nêu cũng là người của tổ chức Tenet và đội quân này cũng vậy. Nhưng bây giờ việc cấp bách là cứu Catherine, bởi vì cô bị đạn nghịch đảo bắn trúng. Trong thế giới thuận chiều vết thương sẽ tiếp tục lan rộng. Vô Danh quyết định đưa Catherine vào máy nghịch đảo. Như vậy sau khi Catherine nghịch đảo thì vết thương sẽ lành lại. Nhưng vấn đề là chờ vết thương lành lại cần thời gian.
Nhà kho này trong quá khứ luôn bị Setter kiểm soát, khi đó họ làm sao để nghịch đảo trở lại? Lúc này Vô Danh đột nhiên nghĩ đến Freeport. Một tuần trước Freeport đã bị họ tấn công, có thể nhân lúc hỗn loạn sử dụng máy nghịch đảo ở đó. Thế là mấy người quyết định trước tiên nghịch đảo từ máy thời gian ở Talon, sau đó trực tiếp đến Freeport. Đợi đến khi Freeport bị tấn công một tuần trước, họ lại thông qua máy nghịch đảo trở lại thuận chiều. Nói là làm. Mahia nói với Vô Danh, trước khi vào máy nghịch đảo nhất định phải nhìn sang phía đối diện. Nếu có người bước ra từ máy đối diện thì có nghĩa là có thể vào máy. Ngược lại nếu không có người bước ra thì có nghĩa là sau khi vào máy sẽ không thể ra được. Vô Danh nhìn thấy bóng dáng của họ ở phía đối diện. Điều này cho thấy chức năng của máy hoàn toàn bình thường. Sau khi nghịch đảo xong, theo kế hoạch họ cần phải đến Freeport, nhưng Vô Danh lại đề nghị quay lại hiện trường đấu súng vừa rồi. Anh muốn ngăn cản Setter lấy đi Plutonium 241. Nếu nghe xong ngơ ngác, anh nói là không cho Setter vị trí của Plutonium 241 sao? Ồ tôi hiểu rồi. Thì ra anh quay lại vì người phụ nữ khốn khổ này. Anh muốn ngăn cản Setter nổ súng bắn Catherine. Vô Danh vẫn kiên trì muốn thay đổi lịch sử. Nhưng điều này thực sự khả thi sao? Nếu nói với anh, chuyện đã xảy ra thì đã xảy ra. Việc họ cần làm là cứu sống Catherine hiện tại. Nếu Vô Danh kiên quyết quay lại, anh không những không cứu được Catherine, mà còn hai tay dâng Plutonium 241 cho Setter. Tiếc là Vô Danh không nghe lời khuyên, anh vẫn kiên quyết với ý định của mình. Đồng đội nói với Vô Danh, sau khi nghịch đảo đi ra ngoài cần phải đeo dưỡng khí, bởi vì oxy bên ngoài không thể vào phổi nghịch đảo và cũng không được chạm vào bản thân thuận chiều. Nếu không một thuận một nghịch va chạm sẽ bị hủy diệt. Để ngăn chặn tình huống này, Vô Danh cần phải mặc đồ bảo hộ đặc biệt. Tuy nhiên để tiết kiệm thời gian, Vô Danh đã không mặc đồ bảo hộ mà đi ra ngoài. Đây cũng là lần đầu tiên Vô Danh bước vào thế giới nghịch đảo. Xin lưu ý thế giới nghịch đảo này là tương đối so với Vô Danh. Đối với chúng ta vẫn là thế giới bình thường, bởi vì cơ thể của anh là sau khi nghịch đảo, nên cảm quan và thị giác, thính giác đều ngược lại. Trong mắt anh, chim thì bay ngược, thậm chí cả mặt nước cũng vậy. Nước trong vũng nước là do anh dẫm lên, chứ không phải bị anh dẫm xuống. Gió đối với Vô Danh là thổi ngược. Vì vậy Vô Danh đi lại rất kỳ lạ. Vô Danh lên chiếc sedan màu bạc đỗ bên đường. Plutonium 241 đang ở ghế sau của chiếc xe này. Còn Setter nghịch đảo quay lại bên kia. Hắn tìm thấy chiếc BMW màu đen đó. Quả nhiên hắn đã bị Vô Danh lừa. Plutonium 241 không có trong chiếc xe này, bởi vì lần đầu Vô Danh đưa cho Setter là hộp rỗng. Vậy nên Setter đã vứt chiếc hộp bên đường. Vô Danh nghịch đảo sau khi tìm thấy chiếc hộp, anh ta đã lắp một thiết bị định vị vào trong. Ngay sau đó liền bắt đầu chờ đợi bên đường. Anh cần đợi chiếc hộp bay ngược về tay Setter. Như vậy anh có thể theo dõi vị trí của đối phương. Thấy Setter đã cắn câu, Vô Danh vội vàng lái xe đuổi theo. Trên đường đi Vô Danh suýt nữa đã gây ra tai nạn. Rất khó điều khiển ô tô với cơ thể nghịch đảo. May mắn là Vô Danh cuối cùng đã đuổi kịp Setter. Cảnh này chúng ta đã từng thấy một lần trước đây, chính là Vô Danh nghịch đảo lái chiếc sedan màu bạc, Vô Danh thuận chiều lái chiếc BMW màu đen và Setter nghịch đảo trên chiếc Audi màu đen. Ba chiếc xe chạy song song trên đường. Thì ra lúc đó Vô Danh đã nhìn thấy chính mình, nên anh đã ném Plutonium 241 cho chiếc sedan màu bạc, sau đó ném hộp rỗng cho Setter. Nhưng trong mắt Vô Danh ngược chiều là anh lái xe mang theo Plutonium 241. Plutonium 241 bay về tay Vô Danh thuận chiều. Hộp rỗng của Setter cũng bay về tay Vô Danh thuận chiều. Lúc đó Setter nghịch đảo cũng đã nhìn thấy Vô Danh nghịch đảo, nên hắn đã đâm lật chiếc sedan màu bạc. Vô Danh làm một hồi rồi lại đưa Plutonium 241 cho bản thân trong quá khứ. Bản thân trong quá khứ lại đặt Plutonium 241 trở lại xe áp giải, nên trong tương lai Plutonium 241 vẫn ở trên chiếc sedan màu bạc. Chính là chiếc xe lúc Vô Danh nghịch đảo vừa ra khỏi cửa đã vào. Điều tồi tệ là Setter cũng đã nhìn thấy. Setter lúc này đã biết vị trí của Plutonium 241. Vô Danh nghịch đảo bị kẹt trong xe. Anh đã không thể ngăn cản Setter, và Setter đi tới châm lửa. Việc hắn cần làm là quay trở lại thuận chiều, sau đó trực tiếp đến chiếc sedan màu bạc lấy Plutonium 241. Vô Danh vốn định thay đổi lịch sử, không ngờ lại đưa Plutonium 241 cho Setter. Điều này cũng ứng nghiệm với lời nói của Neil. Chuyện đã xảy ra thì đã xảy ra. Việc họ cần làm là cứu sống Catherine hiện tại, chứ không phải Catherine trong quá khứ. Theo quy tắc sau khi nghịch đảo, sự truyền nhiệt trong mắt Vô Danh là ngược lại. Anh suýt nữa đã bị ngọn lửa làm cho chết cóng. Khi Vô Danh tỉnh lại lần nữa, anh đã được Neil cứu. Neil sẽ đưa anh và Catherine đến Freeport. Vì họ bây giờ là cơ thể sau khi nghịch đảo, nên toàn bộ container đã được xử lý kín, đồng thời còn cung cấp oxy. Như vậy họ sẽ không cần đeo mặt nạ. Bây giờ Vô Danh tò mò nhất chính là Neil. Anh ta chắc chắn đã tham gia tổ chức Tenet trước mình và còn biết nhiều kiến thức lý thuyết như vậy. Vô Danh hỏi Neil rốt cuộc là ai đã tuyển mộ anh, nhưng Neil lại nói bây giờ biết cũng không có lợi gì cho anh. Sau khi nhiệm vụ kết thúc, nếu mình còn sống thì anh sẽ nói cho Vô Danh bí mật của mình. Lúc này Catherine cũng đã tỉnh lại. Vô Danh bảo Neil nói cho cô biết về chuyện của Tenet. Tuy nhiên một khi Catherine biết về tổ chức Tenet thì cô chắc chắn sẽ bị Priya thủ tiêu, chính là người liên lạc của Vô Danh ở Ấn Độ. Cô ta tương đương với giám đốc dự án của tổ chức Tenet. Nhưng Vô Danh vẫn kiên quyết nói hết mọi chuyện cho Catherine. Neil nói với Vô Danh, cái gọi là Plutonium 241 có tổng cộng 9 cái. Kết hợp chúng lại sẽ là một thuật toán. Thuật toán là một cấu trúc vật lý. Chúng không thể được sao chép và truyền đạt bằng lời nói.
Công dụng thực sự của nó tương đương với mật mã. Nó có thể khởi động một cỗ máy bí ẩn. Cỗ máy này có thể nghịch đảo entropy của cả thế giới. Khi đó cả thế giới sẽ tiêu tùng. Đến đêm khuya, Vô Danh đưa ra câu hỏi đã làm anh bối rối từ lâu, tại sao người tương lai lại muốn hủy diệt tổ tiên của mình? Nếu họ tiêu tùng, thì người tương lai cũng sẽ tiêu tùng. Nếu giải thích rằng người tương lai có thể đã chứng minh được sẽ không bị ảnh hưởng, nên mới dám chắc chắn mình sẽ không biến mất. Vô Danh cảm thấy họ bây giờ còn sống, thế giới cũng chưa bị hủy diệt. Điều đó có nghĩa là trong tương lai họ đã ngăn chặn thành công cuộc chiến. Nhưng nếu nói với anh, nếu lý thuyết thế giới song song là đúng, thì có nghĩa là vẫn còn những khả năng khác. Sau khi đến Freeport, họ quyết định nhân lúc hỗn loạn đẩy Catherine vào. Vô Danh chịu trách nhiệm xử lý lính canh và mở cửa, còn Neil thì đẩy Catherine vào cửa xoay. Ngay lúc này, Vô Danh cảm thấy cánh tay mình rất đau, ngay cả trên quần áo cũng bắt đầu xuất hiện vết máu. Hai người không suy nghĩ nhiều, quyết định tiếp tục thực hiện nhiệm vụ. Cứ như vậy họ lại một lần nữa bước vào thế giới thuận chiều. Trong mắt họ, tất cả mọi người đều chạy ngược. Lính cứu hỏa không phải đang phun nước, mà là đang hút nước trở lại. Chiếc máy bay bị vỡ cũng đang từ từ phục hồi nguyên trạng. Những mảnh vỡ trên mặt đất bắt đầu phục hồi từng mảnh một. Vô Danh tìm thấy một cánh cửa nhà kho. Anh muốn vào trước từ đây. Đột nhiên động cơ máy bay bắt đầu hoạt động. Một luồng gió cực mạnh thổi Vô Danh vào trong. Thì ra người anh nhìn thấy lúc đó không phải ai khác, chính là bản thân mình khi ngược chiều. Bởi vì Vô Danh nghịch đảo lần này mặc đồ bảo hộ, cơ thể của họ về cơ bản không chạm vào nhau, nên cũng không xảy ra sự hủy diệt. Cũng giống như những gì anh đã trải qua trước đây, Vô Danh đã đánh nhau với chính mình một trận, cuối cùng đến được phòng nghịch đảo. Vết thương trên cánh tay của anh cũng là do đây mà có. Vì Vô Danh lúc này là nghịch đảo, nên ngay khoảnh khắc Vô Danh trong quá khứ gây ra vết thương của Vô Danh nghịch đảo lại biến mất. Vô Danh cuối cùng đã thoát khỏi sự truy đuổi và trốn vào cửa nghịch đảo. Sau đó lại bước ra từ cửa thuận chiều. Người canh gác ở đây lúc đó chính là Neil. Neil thấy vậy vội vàng truy đuổi người bí ẩn. Vô Danh lúc này đã từ nghịch đảo chuyển sang thuận chiều, nên anh không cần đeo mặt nạ dưỡng khí cũng có thể thở. Neil đuổi kịp anh và giật bỏ mặt nạ dưỡng khí. Sau khi nhìn rõ bộ mặt thật của đối phương mới biết đó là Vô Danh. Neil thông minh ngay lập tức hiểu ra, anh vội vàng ném mặt nạ cho Vô Danh, ngay sau đó lại đi ngăn cản Vô Danh tự giết mình. Bởi vì Neil lúc đó biết người mặc đồ đen chính là Vô Danh của tương lai. Neil nghịch đảo bên ngoài, anh ta thấy Vô Danh chạy ngược từ trong ra. Điều này cho thấy cửa xoay là an toàn. Bây giờ chính là thời điểm tốt để đẩy Catherine vào. Neil nghịch đảo đưa Catherine vào cửa nghịch đảo thành công. Cứ như vậy cả ba người họ đều đã trở thành thuận chiều. Sau khi tập hợp bên ngoài, hai người lại cướp một chiếc xe cứu thương để bỏ trốn. Trên đường bỏ trốn, Vô Danh còn thấy một cảnh tượng kỳ lạ. Đó chính là bản thân nghịch đảo của họ lúc mới xông vào. Anh biết người trong kho tiền là tôi, sao anh không nói ra? Có người muốn tự bắn vào đầu mình. Không giải thích được, sau đó thì sao? Sự thật sẽ không thay đổi và tôi biết anh sẽ ổn thôi. Chuyện đã xảy ra thì đã xảy ra. Nếu nói trước rồi thay đổi cách làm, ai biết điều gì sẽ xảy ra. Quy tắc là không được nói ra. Ai quy định vậy? Là chúng ta đấy đồ ngốc. Sau khi cứu được Catherine, mục tiêu tiếp theo của họ là cướp lại thuật toán. Ở đây mọi người cần chú ý đến dòng thời gian. Nhóm nhân vật chính đã nghịch đảo quay về một tuần trước, sau đó từ Freeport chuyển thành thuận chiều. Cũng là thời gian Vô Danh và Neil trộm tranh. Vô Danh lại nghĩ ra một ý tưởng ma quái, đó là tìm Priya trước, sau đó ngăn cản cô nói tin tức cho bản thân mình 2 ngày sau. Như vậy Plutonium 241 sẽ không rơi vào tay Setter. Neil vẫn giữ vững quan điểm của mình. Chuyện đã xảy ra thì đã xảy ra. Vô Danh không tin nên đã tìm Priya vào ngày hôm sau. Anh nói với đối phương rằng Plutonium 241 đã bị mất. Thực ra thuật toán có tổng cộng 9 cái, 8 cái kia cũng ở trong tay Setter. Priya sở dĩ không nói cho anh sự thật về Plutonium 241, thực ra là do tổ chức Tenet bảo cô làm vậy. Họ muốn để Setter lấy được 9 thuật toán, sau đó tổ chức Tenet mới có thể lấy trộm tất cả cùng một lúc. Máy nghịch đảo do các nhà khoa học tương lai phát minh ra. Nhà khoa học đó lo lắng cỗ máy này sẽ hủy diệt thế giới, nên ông cuối cùng đã tự sát và chia máy tính toán thành 9 phần gửi về quá khứ, lần lượt giấu chúng ở 9 quốc gia có vũ khí hạt nhân. Nếu Priya nói với Vô Danh Plutonium 241 rất quan trọng, thì bản thân anh trong quá khứ cũng sẽ không dễ dàng đưa cho Setter. Nhiệm vụ của Vô Danh là để Setter tập hợp được cái thứ 9, vậy nên nhiệm vụ không được coi là thất bại. Tất cả vẫn nằm trong kế hoạch. Anh đã hoàn thành nhiệm vụ. Trách nhiệm của tôi mới là người chỉ huy hành động này, còn anh chỉ là một trong số bọn họ mà thôi. Anh thật sự nghĩ mình là vị cứu tinh sao? Không, tôi là thế, bởi vì tôi vẫn chưa nói cho bà biết Setter lắp ráp thuật toán khi nào và ở đâu. Anh phải nói cho tôi ngay, không đời nào, tin hay không tùy bà. Vô Danh đưa ra yêu cầu, chỉ cần Priya tha cho Catherine thì anh sẽ sẵn sàng cung cấp thông tin. Priya cảm thấy Catherine đã không còn giá trị, bởi vì Setter không thể tin tưởng cô nữa. Vô Danh giải thích rằng họ có thể nghịch đảo thời gian, chỉ cần quay về thời điểm Setter còn tin tưởng cô, có thể thực hiện nhiệm vụ vào lúc đó. Priya nghe xong bừng tỉnh ngộ, thì ra cậu nhóc này thực sự là nhân vật chính. Priya nói với anh, tổ chức Tenet cũng có điểm tập kết ở cảng, ở đó có một thiết bị nghịch đảo. Thì ra tổ chức Tenet không phải được thành lập trong quá khứ, mà là do người tương lai thành lập. Nói cách khác, người tương lai cũng chia thành hai phe, một phe muốn nghịch đảo thế giới, phe còn lại chính là tổ chức Tenet. Cuối cùng nhóm nhân vật chính đã lên con tàu chuẩn bị cho trận chiến lớn. Họ phải thực hiện một số công tác chuẩn bị ở đây. Lúc này chúng ta có thể thấy
Nhóm nhân vật chính lại tự mình nghịch đảo, nên bên trong khoang tàu đều được bịt kín. Nêu nói với mọi người, chiếc vòng tay mà Setter đeo thực ra là một công tắc. Chỉ cần Setter ngừng tim, thì vị trí của thuật toán sẽ được gửi cho người tương lai. Đồng thời người tương lai sẽ lấy được thuật toán và hủy diệt thế giới. Vì vậy người của tổ chức Tenet mới không dám động đến hắn. Tuy nhiên Catherine lại nói với họ, Setter có lẽ không phải để đề phòng bị người khác giết, mà là hắn muốn tự sát. Khi hắn chết sẽ kéo theo cả thế giới chôn cùng. Lý do tự sát cũng rất đơn giản, bởi vì hắn thường xuyên tiếp xúc với các nguyên tố phóng xạ nên bị ung thư tuyến tụy. Nêu rất tò mò Setter sẽ tự sát khi nào. Catherine suy nghĩ một lúc rồi nói chắc chắn là ở Việt Nam. Ở Việt Nam họ đã có một khoảng thời gian tươi đẹp. Hắn chắc chắn muốn tự sát vào thời điểm đẹp nhất của cuộc đời. Theo thông tin tình báo của Sir Michael Crosby trước đó, ngày Kiev bị nổ, Stansk 12 cũng đã xảy ra một vụ nổ, nên Stansk 12 chính là nơi chôn giấu thuật toán. Vậy nên họ quyết định chia làm hai nhóm. Catherine một mình nghịch đảo quay về dòng thời gian ở Việt Nam. Việc cô cần làm là kéo dài thời gian tự sát của Setter. Vô Danh và Neil thì đến Stansk 12 để trộm thuật toán, nên họ phải nghịch đảo quay về ngày nhà hát Kiev bị nổ và đồng thời triển khai hành động. Và ngày hôm đó có rất nhiều điểm đáng ngờ. Setter đáng lẽ phải lên kế hoạch cướp bóc ở nhà hát Kiev, nên không thể đồng thời xuất hiện ở Việt Nam. Điều này cho thấy Setter ở Việt Nam là Setter đã nghịch đảo quay về, đợi đến ngày nhà hát Kiev bị nổ. Lực lượng của tổ chức Tenet bắt đầu hành động. Các binh sĩ lần lượt bước vào cửa nghịch đảo, còn Catherine vẫn phải tiếp tục di chuyển ngược chiều, bởi vì cô cần một khoảng thời gian nhất định để đến Việt Nam. Hai người nói lời tạm biệt cuối cùng. Vô Danh đưa cho Catherine một chiếc điện thoại và nói với cô nếu gặp nguy hiểm hãy gọi điện, chỉ cần nói địa điểm và thời gian trong điện thoại là được. Sau khi tách ra hành động, Catherine và anh chàng phi công người Ấn Độ trước đó đã đến Việt Nam. Anh chàng người Ấn Độ dặn dò Catherine phải giữ cho Setter sống trước khi nhận được tín hiệu. Catherine dùng ống nhòm quan sát tình hình. Cô thấy bản thân mình trong quá khứ rời khỏi du thuyền. Bây giờ là thời điểm tốt nhất để lên tàu. Sau khi Catherine lén lên tàu, cô bảo người hầu nhanh chóng gọi Setter về. Cô đã chuẩn bị một bất ngờ cho Setter, sau đó lén giấu một chiếc túi chứa súng đi. Cùng lúc đó, Vô Danh và đồng đội cũng đã đến Stansk 12. Mahia đã tổ chức một cuộc họp trước khi hành động. Thời gian của nhiệm vụ lần này chỉ có 10 phút. Họ sẽ được chia thành hai đội. Hai đội sẽ đồng thời triển khai thế công gọng kìm thời gian. Đội của Vô Danh là đội đỏ, tức là đội thời gian thuận. Nhóm còn lại là đội xanh. Nếu được phân vào đội nghịch đảo, đội xanh sẽ được thả dù xuống núi. Nhiệm vụ của họ là đánh từ trên núi xuống, sau đó nói kinh nghiệm cho đội đỏ chưa bắt đầu. Đội đỏ lại đánh từ chân núi lên đỉnh. Họ cũng phải nói kinh nghiệm cho đội xanh chưa bắt đầu. Cứ như vậy hình thành một chiến thuật gọng kìm thời gian. Và thuật toán được giấu trong núi, có một con đường bí mật có thể đến thẳng đó. Vô Danh sẽ cùng Mahia tạo thành một đội nhỏ. Nhiệm vụ của hai người là lẻn vào con đường bí mật, sau đó lấy trộm thuật toán. Nhiệm vụ này thuộc loại tối mật, chỉ có Mahia và Vô Danh biết. Hai người sẽ tự sát sau khi hoàn thành nhiệm vụ. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ sẽ thông báo cho bên Catherine. Khi đó Catherine sẽ giết Setter. Ngay sau đó nhiệm vụ chính thức bắt đầu. Đội đỏ của Vô Danh vừa vào chiến trường, họ đã thấy đội xanh kết thúc nhiệm vụ. Vậy nên trận chiến này rất hỗn loạn. Lần đầu xem tôi thậm chí còn không phân biệt được họ đang đánh cái gì. Thực ra quân của Setter là những người mặc đồ trắng. Họ cũng tồn tại hai đội nghịch đảo và thuận chiều. Đây là đội xanh của Neil bắt đầu đổ bộ từ đỉnh núi. Từ góc nhìn của Neil nghịch đảo, trên đỉnh núi sẽ xuất hiện đội đỏ kết thúc nhiệm vụ. Họ vừa đánh từ chân núi đến đỉnh núi. Khi thời gian của cả hai bên đỏ và xanh đạt đến 5 phút, họ phải đồng thời đến địa điểm cho nổ mục tiêu. Mục đích là để yểm trợ cho hành động của Vô Danh. Tiếp theo chúng ta đã thấy cảnh tượng chấn động nhất. Lúc đó cảnh này thực sự làm tôi ngơ ngác. Từ góc nhìn của đội đỏ, tòa nhà này là đang phục hồi từ đáy. Sau đó tầng trên phát nổ. Đó là vì đáy là do đội xanh cho nổ, nên trong mắt đội đỏ là đảo ngược. Đội đỏ nã pháo phá hủy tầng trên. Hiệu ứng nổ của tầng trên là theo chiều kim đồng hồ. Sau đó là góc nhìn của đội xanh. Trong mắt họ là tầng trên phục hồi, bởi vì tầng trên là do đội đỏ cho nổ, nên hiệu ứng nổ của tầng trên là nghịch đảo. Đội xanh phá hủy phần tầng dưới. Hiệu ứng nổ của tầng dưới là theo chiều kim đồng hồ. Thế là tòa nhà này bị nổ đi nổ lại 2 lần. Nhân lúc hỗn loạn do vụ nổ gây ra, Vô Danh và Mahia vội vàng tiến vào đường hầm bí mật. Tuy nhiên ngay lúc này, sau lưng họ xuất hiện một chiếc xe. Chiếc xe này không ngừng gọi họ. Tiếc là vẫn muộn một bước, hai người không nghe thấy nên đã chạy vào trong. Ngay khoảnh khắc vừa vào cửa, hai người đã kích hoạt thiết bị mìn. Cứ như vậy lối vào đường hầm đã bị nổ tung. Họ hoàn toàn không còn đường lui. Thực ra người lái xe lúc nãy chính là Neil. Từ góc nhìn của anh ta, lối vào đường hầm có một binh sĩ đã tháo xong mìn, sau đó lại chạy ngược ra khỏi lối vào. Điều này cho thấy lối vào này đã bị người ta gài bẫy. May mắn là đối với đội của Vô Danh, tất cả những gì vừa rồi đều chưa xảy ra. Neil vội vàng chạy đi tìm máy nghịch đảo. Anh cần phải từ nghịch đảo chuyển sang thuận chiều, sau đó có thể ngăn cản nhóm của Vô Danh bị mắc kẹt. Neil theo sau kẻ địch và tìm thấy cửa nghịch đảo. Khi anh thấy một bản thân mình chạy ngược ra, điều này cho thấy mình có thể nghịch đảo thành công. Sau đó Neil đã hoàn thành việc nghịch đảo. Lần này anh đã trở lại dòng thời gian thuận. Thời điểm này Vô Danh và đồng đội vẫn chưa đến lối vào, nên Neil vội vàng lái xe đến ngăn cản. Tuy nhiên vẫn muộn một bước. Chuyện đã xảy ra thì đã xảy ra. Có lẽ là để cứu bạn bè, Neil lại quên mất quy tắc này. Quả nhiên người đang yêu không biết suy nghĩ. Thế là Neil trực tiếp lao lên đỉnh núi. Anh phải thông qua giếng mỏ để cứu Vô Danh bị mắc kẹt.
còn Vô Danh và đồng đội bên kia đã chạy đến nơi sâu nhất của hang. Tuy nhiên ở đây có một cánh cửa này bị khóa chặt. Lúc này Vô Danh chú ý đến xác chết trên sàn. Chiếc ba lô của xác chết anh hình như đã từng thấy. Đột nhiên một phát đạn suýt nữa đã bắn trúng anh. Đối phương là đàn em của Sater. Đàn em của Sater đưa cho anh một chiếc bộ đàm. Bên trong vang lên giọng của Sater. Hắn nói với Vô Danh, chỉ cần thuật toán được chôn dưới lòng đất, khi đó cả thế giới sẽ phải chôn cùng hắn. Trong lúc nói chuyện, đàn em của Sater đã cho thuật toán vào hòm. Hắn chuẩn bị chôn chiếc hòm xuống lòng đất, như vậy có thể giao cho người tương lai. Thấy thế giới sắp bị hủy diệt, Vô Danh và đồng đội chỉ có thể trơ mắt nhìn. Lúc này Sater cảm thấy vẫn chưa đủ. Hắn bảo đàn em bên kia bắn chết Vô Danh. Sau khi nhận được lệnh, tên đàn em cầm súng lục đi tới. Xác chết vừa nằm trên sàn đột nhiên đứng dậy. Anh ta đã đỡ viên đạn này cho Vô Danh, sau đó còn thuận tay mở cửa sắt. Vô Danh không kịp suy nghĩ nhiều, anh vội vàng lao đến cướp thuật toán xác chết vừa rồi. Sau khi mở cửa, anh ta lại chạy ngược ra khỏi cửa. Cuối cùng Vô Danh và đồng đội đã lấy được thuật toán, nhưng vấn đề mới cũng nảy sinh. Bây giờ họ phải ra ngoài như thế nào? Nếu Sater chết, thì ở đây sẽ xảy ra một vụ nổ hạt nhân. Thuật toán vẫn sẽ bị chôn ở đây. Ở phía bên kia, Catherine thực sự không thể chịu đựng được nữa. Thế là cô rút súng lục ra. Sater còn tưởng Catherine không có gan đó. Tuy nhiên Catherine này không phải là Catherine của ngày xưa. Cô là người đã bị Sater bạo hành, thậm chí suýt nữa bị bắn chết bởi gã. Cứ như vậy Sater đã kết thúc cuộc đời mình. Sau khi tim Sater ngừng đập, bên phía Vô Danh ngay lập tức nhận được tin. Hai người nhìn đồng hồ đếm ngược bom hạt nhân hiện chỉ còn 10 giây. Thời khắc quan trọng, một sợi dây cáp được ném xuống. Thì ra là Neil trên đỉnh núi. Thấy còn chưa đến 5 giây, Neil cũng không thể quan tâm nhiều hơn nữa. Anh chỉ có thể mong rằng Vô Danh và đồng đội đã nắm được sợi dây cáp. Thuật toán cuối cùng đã không bị chôn trong giếng mỏ. Người tương lai cũng sẽ không lấy được nó, nên cái chết của Sater không gây ra sự hủy diệt thế giới. Catherine ném xác hắn xuống biển, sau đó mình cũng nhảy khỏi thuyền. Lúc này chúng ta mới hiểu, thì ra người phụ nữ mà Catherine nhìn thấy lúc đó lại chính là mình. Sau khi nhiệm vụ kết thúc, Vô Danh khen ngợi Neil, không ngờ anh không chỉ có chỉ số IQ cao, mà còn cứu mình vào thời khắc quan trọng nhất. Tuy nhiên ngay lúc này, Mahia đột nhiên giật lấy thuật toán, sau đó lại chĩa súng vào Vô Danh, bởi vì theo quy định của tổ chức Tenet, người nhìn thấy thuật toán phải chết. Trải nghiệm sinh tử vừa rồi đã làm Mahia dao động. Ai lại muốn giết anh em vào sinh ra tử? Anh quyết định chia thuật toán thành 3 phần, sau đó mỗi người một phần. Mahia dặn hai người tìm một nơi giấu thuật toán, sau đó tự kết liễu. Neil đưa phần của mình cho Vô Danh, bởi vì anh còn một nhiệm vụ nữa. Vô Danh có chút không hiểu, nhiệm vụ không phải đã hoàn thành rồi sao? Tại sao Neil còn phải nghịch đảo quay lại? Neil lúc này mới tiết lộ, cánh cửa trong đường hầm chỉ có anh mới mở được. Anh phải quay lại để hoàn thành vòng lặp, nếu không nhiệm vụ chỉ có thể coi là hoàn thành một nửa. Ngay khi Neil quay người, anh lại một lần nữa nhìn thấy mặt dây chuyền đó. Lúc này Vô Danh mới phản ứng lại, thì ra người cứu anh ở Kiev lúc đó là Neil, người đỡ đạn cho mình trong đường hầm cũng là Neil. Thì ra Neil đã biết Vô Danh từ nhiều năm trước. Đây là lý do tại sao Neil biết loại đồ uống anh thích, và họ đều thích mặc cùng một kiểu áo sơ mi. Những điều này cũng không khó hiểu. Thực ra nửa sau cuộc đời của Neil về cơ bản là ở trong nghịch đảo. Chỉ có như vậy anh mới có thể gặp được Vô Danh ban đầu. Chúng ta vừa cứu thế giới, không thể để lại bất kỳ rủi ro nào. Nếu thay đổi quá khứ thì kết quả có khác đi không? Nó đã xảy ra tức là nó đã xảy ra. Đây là niềm tin vào quy luật vận hành của thế giới này, chứ không phải đứng nhìn rồi lại hối tiếc. Đây là định mệnh sao? Muốn gọi nó là gì cũng được. Còn anh thì nghĩ sao? Hiện thực, hãy để tôi đi. Anh vẫn chưa nói ai đã cử anh đến. Đến giờ anh vẫn chưa đoán ra sao? Là anh đấy, chỉ là không giống như anh từng nghĩ mà thôi. Anh có một tương lai ở quá khứ. Đối với tôi là nhiều năm trước, còn anh là nhiều năm sau. Anh đã quen tôi từ rất lâu rồi à? Với tôi đây là kết thúc của tình bạn đẹp, với anh thì chỉ mới bắt đầu. Cả nhiệm vụ này đều là chiến thuật kẹp thời gian. Nhiệm vụ của ai? Của anh chỉ mới hoàn thành được nửa. Tôi sẽ đợi anh ở điểm khởi đầu đấy bạn của tôi. Không biết đã qua bao nhiêu thời gian. Hôm đó ở London, Catherine cảm thấy có chút bất thường. Chiếc xe bên đường dường như đang theo dõi cô. Thế là cô đã gọi vào số điện thoại đó và để lại thông tin về thời gian và địa điểm. Quả nhiên, trong xe chính là người của tổ chức Tenet. Priya vẫn quyết định giết Catherine. Tiếc là họ luôn chậm một bước. Tên sát thủ ngay lập tức bị tiêu diệt. Và người đến chính là nhân vật chính Vô Danh. Vô Danh nói với Priya rằng anh mới là người sáng lập tổ chức Tenet. Thực ra tất cả mọi người đều đang làm việc cho anh. Thế là Vô Danh nổ súng giết chết Priya. Nguyên nhân cái chết là không nghe theo chỉ thị của cấp trên. Thực ra tôi vẫn không hiểu tại sao Vô Danh lại phải bảo vệ đôi mẹ con này. Mãi sau này tôi mới chắc chắn rằng con trai của Catherine thực ra chính là Neil, nên Vô Danh phải bảo vệ đôi mẹ con này. Lần đầu tiên nam chính và Neil gặp nhau, Neil đã nói với Vô Danh câu này: anh có bắt phụ nữ và trẻ em làm con tin không? Neil hỏi câu này rất kỳ lạ, giống như đang hỏi Vô Danh có dám mạo hiểm với mẹ con Catherine không. Và đối với Vô Danh lúc này, tình tiết của Catherine vẫn chưa xảy ra. Neil hỏi câu này rất khó để không khiến người ta nghi ngờ. Lúc này con trai của Catherine vẫn đang học tiểu học. Trường tiểu học ở Anh thường bắt đầu từ 5 tuổi. Từ tiểu học đến bằng thạc sĩ ở Anh vừa đủ 20 năm. Nói cách khác, Neil 25 tuổi lấy bằng thạc sĩ, sau đó tham gia tổ chức Tenet. Neil bắt đầu nghịch đảo vào năm 25 tuổi. Anh và Vô Danh đã hoàn thành rất nhiều nhiệm vụ.
cho đến sau này một mình nghịch đảo quay về nhà hát Kiev. Khoảng thời gian này tính cho anh tròn 10 năm. Và diễn viên thủ vai Neil vào thời điểm phim ra mắt vừa tròn 35 tuổi. Về ngoại hình tuổi tác cũng cơ bản hợp lý, nên tôi nghĩ Neil chính là con trai của Catherine. Nếu không tại sao vô danh lại phải bảo vệ hai mẹ con họ? Bởi vì nếu Catherine chết, cuộc sống của con trai cô cũng sẽ thay đổi, điều này sẽ ảnh hưởng hoàn toàn đến dòng thời gian sau này. Nên bảo vệ Catherine cũng là một phần của kế hoạch gọng kìm thời gian. Thực ra cả bộ phim vẫn còn tồn tại rất nhiều lỗ hổng. Nếu bạn cảm thấy khó hiểu thì không cần phải cố gắng, bởi vì logic này vốn dĩ đã sai. Ví dụ như lỗ đạn trên viên gạch. Từ góc độ của thế giới bình thường, loại lỗ đạn này xuất hiện từ khi nào? Chẳng lẽ từ lúc viên gạch mới ra lò đã như vậy? Sau đó người thợ xây đã ngang nhiên xây viên gạch có lỗ đạn này vào nhà hát quốc gia. Cuối cùng Neil nghịch đảo thu hồi viên đạn, sau đó cứu được vô danh. Nói như vậy rất vô lý, nên mọi người không cần phải đi sâu vào logic của cốt truyện, chủ yếu là xem cho hay là được. Dù bản tóm tắt phim có hay đến đâu cũng không thể thay thế được phim gốc. Nhìn chung Tenet rất đáng xem, cũng hoan nghênh những khán giả có ý kiến khác để lại bình luận. Được rồi, video hôm nay đến đây là hết. Nhức cái đầu. Nếu bạn thấy video này giúp mình hiểu Tenet dễ hơn, đừng quên để lại một lượt thích và đăng ký kênh. Còn nếu vẫn có chi tiết nào khiến bạn xoắn não, hãy bình luận bên dưới để chúng ta cùng phân tích nhé. À mà phía dưới mình có để link máy massage đầu các thứ, ai xem mà nhức cái đầu giống mình thì có thể cân nhắc mua nhé.